Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh nếp. Bên ngoài là bao bọc một cái lớp bột lá dứa thơm phức nè. Bên trong thì mình kết hợp với nhân đậu xanh béo béo bùi bùi, rất là ngon luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng 150g đậu xanh ngâm nước nở khoảng 1 đến 2 tiếng. Rồi các bạn cho vào đây 600ml nước. Mình sẽ bắt lên trên bếp để nấu. Khi mà đậu nó sôi thì các bạn bớt lửa lại, mình để lửa nhỏ vừa thôi để cho phần đậu này nó chín mềm mà nó không có bị trào cái phần nước ra đó. Phần bột mình dùng ở đây là 300g bột nếp nha, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. 2 muỗng ăn canh đường, chút xíu muối nữa nè. Bên đây là 150ml nước lá dứa và 150ml nước cốt dừa đặc ha, hoặc là các bạn dùng sữa tươi cũng ngon, hai loại mình dùng 300ml. Phần bột thì mình cho vào trong chảo 1 muỗng canh, 2 muỗng canh đường mình cũng cho vô luôn. Tiếp theo là phần muối và cái nước lá dứa các bạn cho vô trước nha, để mình hòa tan cái phần bột này trước nè. Nếu mà các bạn dùng cái nước cốt dừa mà nó không có được đặc thì mình dùng 130ml thôi. Tại vì mình dùng nước cốt đặc cho nên là mình dùng luôn 150ml, là tổng lượng chất lỏng bằng với cái lượng bột nếp luôn. Khuấy cho nó tan kỹ. Khi mà bột nó đã tan kỹ hết rồi thì các bạn hãy cho nước cốt dừa vô. Thì mình cho vô một lần cũng được, nhưng mà mình khuấy nó sẽ hơi lâu á, cho nên là mình cho vô sau. Bắt lên trên bếp các bạn khuấy với lửa nhỏ thôi. Mình khuấy liên tục vậy nè, để cho phần bột của mình nó sệt lại. Đây là cái bước lấy trùng bột giúp cho cái màu lá dứa nó giữ nguyên và nó đẹp mắt nè. Pha bột thì mình cho hết cái phần bột nếp vô trong thau. Rồi các bạn dàn nó ra ha, mình chừa một cái lỗ ở giữa. Tiếp theo là mình cho cái phần bột vô nè. Bột đã lấy trùng mình cứ cho trực tiếp vô trong cái phần bột khô luôn. Các bạn sẽ lấy cái phần bột mình lắp ra từ từ nha. Cái lượng bột và cái lượng chất lỏng này là mình thấy nó vừa luôn. Nếu mà bột của các bạn mới quá thì cái lượng chất lỏng có thể ít hơn chút xíu so với lượng bột nha. Mình trộn cho nó thật đều xong thì mình để cho nó bay hơi bớt. Tại vì bột lúc này vẫn còn rất là nóng luôn, mình khó nhồi lắm. Khi bột nó bay hơi bớt rồi mình cho vào đây muỗng canh dầu ăn, để cho cái phần bột của mình nó sẽ bóng mướt hơn. Mình trộn sơ qua nha, cho dầu nó phủ đều vào trong bột. Có dầu ăn thì các bạn nhồi bột nếp nó cũng dễ nữa, nó không có bị dính tay đâu. Mình nhồi làm sao cho khối bột của mình nó dẻo mịn như nè, nó không có dính tay mà nó cũng không có bị chảy lỏng đâu. Và mình để qua một bên nha. Đậu xanh mình nấu hồi nãy giờ bây giờ nó cũng chín mềm và nó cạn nước rồi nè. Sên nhân luôn, mình sẽ cho hết phần đậu xanh vô trong chảo. Khi đậu còn nóng các bạn khuấy đều để cho phần đậu nó mịn, khỏi cần phải xay. Mình thêm vào trong đây là 2 muỗng canh đường, thêm chút xíu muối nữa nha. Trộn cho nó đều lên. Thì mình sên nhân ở lửa trung bình thôi, đừng có sên lửa lớn quá để cho phần đường này nó tan ra nè. Nhưng của mình nó sẽ khô lại từ từ, còn sên lửa to quá nó dễ bị khét lắm. Lúc này nó sẽ hơi khô hơn chút, nhưng các bạn vẫn đảo đều vậy nè. Mình để thêm chút nữa nha, cho nó khô hơn thì bánh của mình nó không có bị sệ. Sau khi phần nhân nó đã khô ráo vậy nè, nó được rồi, các bạn dàn mỏng ra cho nó nguội bớt. Rồi bây giờ mình vo nhân. Rồi bây giờ mình vo nhân ha. Mỗi một viên thì mình múc nửa muỗng canh thôi, bớt cho nó chặt tay vô. Phần nhân nó tròn trịa thì mình để qua một bên. Mình cũng làm tiếp. Làm cái viên nhân không có lớn, tại vì cái khuôn bánh của mình có 50g thôi à. Quay trở lại cái phần bột. Bây giờ mình nhồi sơ lại một cái nha. Xong rồi bây giờ mình đi bắt bánh được rồi. Bột nó sẽ hơi khô, nó không có nhão thì mình tạo hình ra cái bánh nó mới đẹp, nó không có bị sệ bột. Đè cho nó dẹp dẹp xuống. Rồi cái mình lấy viên nhân cho vô túm nó lại nha. Mình gói giống như là làm chè trôi nước vậy đó. Cũng là một lớp bột nếp, một lớp nhân. Nhưng mà cái này là mình làm cái bánh hấp,
Còn chè trôi nước thì là mình nấu ở trong cái nước đường, vo cho nó tròn nha, ở bên ngoài nó sẽ hơi láng láng. Cái phần này thì các bạn rửa tay cho sạch, mình dùng tay trực tiếp thì cái bánh nó mới đẹp. Làm cho nó láng láng, thoa chút xíu dầu ăn ở bên ngoài á, cho cái bánh nó đẹp. Mình thoa vào trong cái khuôn một lớp dầu ăn, để khi mình in bánh nó không có bị dính nha, nó bóng lắm. Khuôn này là cái khuôn bánh trung thu 50g. Các bạn vo nó sơ lại một cái rồi cái mình hãy cho vào trong khuôn, đè cho cái này nó dài dài ra. Rồi mình sẽ đè sát xuống nha, để cho nó ra cái nét đẹp. Bánh này mình dễ đóng khuôn lắm, có dầu nó không có dính đâu. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy dầu á, miếng giấy nướng á, đè xuống một cái rồi cái mình dỡ khuôn ra là được là cái bánh nó có nét rồi. Làm tiếp tục những cái bánh còn lại nha, mình in cho đến hết. Đây mình làm xong hết rồi nè, chuẩn bị cái nồi nước sôi đem bánh đi hấp. Bắt sẵn nước sôi thì mình hấp lửa nhỏ 20 phút. Với lửa nhỏ 20 phút là bánh nó chín nè, tại vì cái khuôn cũng nhỏ ha. Các bạn lưu ý cái bột nếp là mình hấp lửa to quá là cái bánh nó bị sệ không đẹp á. Lấy ra thì chờ cho nó nguội bớt là mình ăn được rồi. Bánh lá dứa hấp với bột nếp. Bên ngoài thì hấp dẫn quá ha, có cái khuôn mình thấy cái bánh nó cũng bắt mắt hơn so với mình làm cái hình tròn. Nhưng mà đặc biệt nó không có bị sệ bánh. Mình hấp bánh lửa nhỏ, cái mình xả hơi khoảng 1 đến 2 lần cũng được, giúp cho bánh nó không có bị tụ cái hơi nhiều quá nó làm sệ bánh. Bánh mình cắt ra nè, đều đặn phần nhân và phần bọt. Lớp vỏ bọt mỏng nè, không có quá dày nha, mình cho nhân dày ăn nó ngon hơn. Còn bọt dày quá thì dễ ngán hơn ha. Bánh dẻo mềm nè, có nhân đậu xanh nữa bùi bùi, kết hợp thêm cái độ béo ngon từ bánh. Thơm phức luôn á, ngọt đậm đà luôn. Ăn cái này không hết thì các bạn cứ để yên vậy nha, mình đừng có động tay vào, thì mình ăn qua ngày vẫn ngon luôn, nó không có bị cứng đâu, nó vẫn mềm và thơm phức cái mùi lá dứa. Mình làm cách này thì mình thấy cái màu lá dứa giữ nguyên nè, vừa ngon vừa đơn giản nữa ha. Mình chúc các bạn ai ai cũng làm thành công cái món lá dứa ngon này. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh miễn phí ủng hộ mình. Bạn nhớ chia sẻ video để mọi người cùng biết đến món bánh ngon mà làm thưởng thức tại nhà. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.